chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc túi nhỏ nhỏ xinh xinh kiểu dáng tiểu thư như thế này ha. Chúng ta có thể làm một cái ví đựng tiền lẻ, son môi hoặc là đựng AirPods, có thể là cầm như vậy hoặc là đeo chéo đều hết sức là dễ thương ha. Giờ bên trong nè các bạn, đó, giờ chúng ta có thể là để một cái AirPods nè, rồi son môi, rồi tiền nhỏ. Nói chung tiền là thoải mái luôn các bạn, tiền lớn tiền chẵn gì cũng được hết nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy len màu tím ra và móc cái phần thân túi trước nha. Các bạn sẽ tạo vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 14 mũi móc kép nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Sau đó là chúng ta sẽ kéo cho cái vòng tròn này nó khít lại. Các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này. Móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, các bạn sẽ móc 1 mũi móc kép. Từ chân móc thứ hai trở đi, các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc kép cùng một chân nha. Và các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn. Mình đã kết thúc hàng móc thứ hai rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này nha. Các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích, móc 1 mũi móc kép vào chân móc đầu tiên này. Sau đó các bạn sẽ móc lên 1 mũi móc xích. Chân móc kế bên các bạn sẽ móc 1 mũi móc kép. Chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc 1 mũi móc kép. Lại lên 1 mũi móc xích nha. Và bây giờ cứ lặp lại cho mình 2 kép liên tục, rồi sẽ móc 1 mũi móc xích, 2 kép liên tục, lại móc 1 mũi móc xích, móc cho tới cuối hàng luôn. 1 kép, 1 kép và 1 xích. Đó, 2 kép liên tục. 1 kép, kép thứ hai, lại lên 1 mũi móc xích, rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết thúc hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. Đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 1 kép. Ở chỗ cái khoảng trống mà 1 xích này nè các bạn, chúng ta sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân ở trong đây nha. Chân mũi móc kép tiếp theo này các bạn, chúng ta sẽ móc là 1 mũi móc kép nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có một cụm bao gồm 1 kép, 2 mũi móc kép cùng một chân và 1 kép. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình 10 lần thôi nha. Chúng ta sẽ chừa một khoảng để chúng ta sẽ ghép cái phần nắp túi vào á. Rồi bây giờ chúng ta lại có ba chân tiếp theo nè các bạn. 1 kép nè, 2 mũi móc kép cùng một chân và 1 kép ở chỗ điểm này ha. 1 kép, 2 mũi móc kép cùng một chân và 1 kép. Và các bạn sẽ móc tương tự như mình hướng dẫn cho tới cuối hàng, cho tới cụm thứ 10 luôn nha. Mình đã móc được 10 cụm rồi nè các bạn. Sau khi móc 10 cụm á, thì các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này 1 mũi móc kép nữa ha. Sau đó móc lên 1 mũi móc xích và chúng ta quay ngược đầu móc này lại. Bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp á, 1 mũi móc đơn. Bỏ
qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp này 5 mũi móc kép cùng một chân. 2 3 4 5. Bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp một mũi móc đơn. Và bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng nha. Tức là một mũi móc đơn, bỏ qua một chân móc, móc vào chân móc kế bên 5 mũi móc kép, lại bỏ qua một chân móc, móc vào chân móc kế tiếp một mũi móc đơn. Rồi như vậy từ đây chúng ta đã có một cái trụ là một mũi móc đơn sẵn rồi. Các bạn sẽ bỏ qua chân móc bên cạnh này, móc vào chân móc kế tiếp 5 mũi móc kép. 2 3 4 5. Và chúng ta bỏ qua chân móc này, móc vào chân móc kế tiếp một mũi móc đơn, và các bạn sẽ móc tương tự như mình hướng dẫn đến cuối hàng nha. Mình đã móc cái cụm kép tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ còn một cái chân móc 2 mũi móc xích ở đây nè. Các bạn sẽ móc vào đó một mũi móc đơn nha. Các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích đi. Chúng ta sẽ cắt len nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu cái cọng len thừa này vào trong mũi móc. Rồi cái cọng này các bạn cũng sẽ giấu luôn nha. Sau khi các bạn làm xong một miếng đầu á, chúng ta sẽ móc thêm một miếng nữa ha, một mảnh như thế này nữa, và cắt ra một cái đoạn len dài. Sau đó là chúng ta sẽ xỏ cái cọng len này qua cái kim khâu len nha. Sau đó là các bạn sẽ gắp hai cái miếng này lại. Rồi chúng ta sẽ để hai cái mặt này quay vô nè. Cái này là mặt phải của mình nè, cái này là mặt phải của mình nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ghép vô ha. Chúng ta cứ ghép từng chân móc thôi à các bạn. Đây chân móc tiếp theo, chân móc tiếp theo nè. Rồi các bạn sẽ ghép cho mình tới cái đầu bên đây luôn nha. Đó, từng chân móc mà các bạn sẽ đâm kim. Và chúng ta sẽ ghép cho tới cuối hàng. Mình đã khâu tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ tạo nút thắt ở chỗ này ha. Rồi giấu cái cọng len thừa này đi. Mình làm cái phần nắp túi các bạn. Ở hàng thứ nhất, thứ hai và thứ ba cái màu này nè, thì chúng ta sẽ móc giống hệt như phần màu tím nha. 1, 2, 3 nè. Rồi ở cái hàng thứ tư thì chúng ta sẽ làm cái phần họa tiết luôn. Và các bạn sẽ chụp mũi nè, móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc đầu tiên, móc một cụm 5 mũi móc kép vào trong cái khoảng này. 2 3 4 5. Các bạn sẽ bỏ qua chân móc kế bên này, móc vào chân móc tiếp theo này nè, một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ móc 5 mũi móc kép vào trong cái chỗ một mũi móc xích trước đó đó. 2 3 4 5. Bỏ qua chân móc kế bên, móc vào bên chân móc bên cạnh này nè, một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ làm tổng cộng cho mình là 12 cụm kép như thế này nha. Các bạn ơi, chúng ta sẽ làm full luôn ha, là 14 cụm như thế này luôn nha. Rồi các bạn sẽ móc một mũi móc xích nè. Rồi chúng ta sẽ cắt len nha, cắt ra một cái đoạn len dài dài như thế này nè. Rồi các bạn sẽ lấy cái kim khâu len ra. Rồi chúng ta sẽ để nó như thế này ha.
và các bạn khâu nó ở trên bề mặt của cái phần màu tím nha, hoặc là chúng ta lấy keo nến để chúng ta dán cho nó nhanh cũng được luôn. Rồi các bạn khâu từ điểm này qua cái điểm bên đây luôn nha. Chúng ta sẽ khâu cái phần nút ha. Rồi các bạn sẽ giấu len nha. Nếu mà các bạn làm cái dây đeo chéo á, thì chúng ta sẽ đâm kim vào đây nè, lấy cái len màu tím á, chúng ta sẽ móc một đoạn dây móc xích bằng với cái chiều dài mà chúng ta mong muốn. Ví dụ như trẻ em thì các bạn sẽ móc 80 cm, còn người lớn á, thì các bạn sẽ móc 90, 95, 100 cm tùy theo nha. Rồi ví dụ như ở đây á, thì mình sẽ làm cái dạng như là để vô trong cái túi lớn đó các bạn, chúng ta sẽ đựng kèm bóc phốt hoặc là đựng tiền lẻ rồi đó, thì các bạn sẽ làm như mình ha cho nó dễ thương, khỏi làm dây quai gì trơn á. Rồi chúng ta sẽ xỏ qua đây, cái này chúng ta móc cái màu nào cũng được ha, màu nào cái các bạn sẽ làm cái dây đeo màu đó cho nó dễ thương. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.